ở trong cùng một phân khúc, thế nên Mazda buộc phải tạo ra một khoảng cách rất lớn giữa chiếc CX-3 và CX-30. Và đây cũng là một cách rất khôn khéo để chiếc CX-3 có thể len vào kẽ hở của những chiếc xe đang rất ăn khách như là Kia Seltos hay MG ZS. Để đánh thẳng vào phân khúc B chuẩn với chiếc Seltos thì không hẳn là dễ dàng. Thế nên ở đây chúng ta sẽ có một chiếc Mazda CX-3 mà tôi gọi là một chiếc B trừ hạng chất. Tức là các bạn có một chiếc xe về mặt kích thước, về mặt trục cơ sở, nó gần như là bé nhất phân khúc, chỉ lớn hơn một cái tên của dĩ vãng là Ford EcoSport thôi. Trong khi đó thì nó lại có rất nhiều trang bị thú vị vượt tầm phân khúc, và giá bán thì cũng không rẻ hơn Seltos là bao nhiêu. Rẻ hơn chiếc Seltos 1.4 Premium chỉ khoảng 20 triệu đồng. Và ở video lần này thì chúng ta sẽ tập trung vào bài toán cân đối mà nhà sản xuất đang đề xuất với người dùng. Ở mức giá 719 triệu thì các bạn có những giá trị gì và phải chấp nhận mất những cái gì. Đồng thời thì chúng ta cũng có lẽ sẽ dành một chút thời gian để so sánh nhanh mẫu xe này với người anh em cùng nhà phân phối chiếc Kia Seltos. Tới cán cân đánh đổi thì điều đầu tiên nhắc tới Mazda chắc chắn phải là nội thất rồi. Đây là khoản mà Mazda luôn luôn thuộc diện gọi là Winter Ball. Rất hiếm, gần như không thể kiếm được một chiếc xe nào ở trong phân khúc xe bình dân đồng hạng mà có nội thất có thể so sánh được với những chiếc Mazda. Tất nhiên là trừ Peugeot rồi, vì họ định vị thương hiệu của họ cao hơn hẳn. Chúng ta có thể nhìn ngay vào những gì mà chiếc Mazda CX-3 có ở đây thôi. Mọi thứ nó đều làm cho người lái cảm thấy quá sức hài lòng. Ngay lập tức khi các bạn bước vào khoang xe, thứ mà các bạn nhìn thấy ngay lập tức đó là một cái vô lăng thiết kế có độ thẩm mỹ cao, đồng hồ tốc độ thể hiện rất là thể thao. Nó đơn giản thôi nhưng sang, đẹp mắt, rồi HUD vô cùng xịn sò nữa. Qua chuyện cảm xúc bằng mắt thì các bạn còn có một cái cảm xúc sờ chạm với tất cả những cái chi tiết ở trên chiếc Mazda CX-3 hay Mazda nói chung đều rất là tốt. Đơn cử như là những cái nút bấm ở trên vô lăng hay các cái núm chỉnh điều hòa ở đây, nó đều có một cái mức độ mịn, nhẹ, đẫm chứ nó không bị lạch tạch như đại bộ phận những chiếc xe phổ thông khác. Còn về không gian thì các bạn có thể thấy ngay là chiếc Mazda CX-3 là chiếc Mazda 2 gầm cao, thế nên không gian của nó chỉ là cao hơn so với Mazda 2 thôi. Còn thực tế thì nó vẫn thế, chúng ta ngồi chìm khá sâu, tầm quan sát khá là bị bó hẹp. Nhưng lại có một cái điểm cộng khá lớn với một chiếc xe gầm cao, đó là chúng ta có cái gương chiếu hậu phía bên ngoài thiết kế rất to, mang lại tầm quan sát rất lớn so với chiếc xe nền tảng Mazda 2. Mặc dù nói về mặt tổng thể thì nội thất của chiếc Mazda CX-3 có thể nói là giống đến 99% so với chiếc Mazda 2, nhưng có một điểm nho nhỏ thôi, nó tạo ra sự khác biệt rất lớn so với chiếc Mazda 2. Đó là các bạn sẽ thấy ở đây một cái bề mặt da lộn, và phía bên tay trái thì ở đây là một cái phần họa tiết nhôm phanh xước. Hai cái chi tiết này ấy, nó là những cái vật liệu mà các bạn ít gặp ở phân khúc xe bình dân. Và tất nhiên là xóa bỏ sự đơn giản thì nó mang tới một mức độ cao cấp hơn. Ngồi ở trên chiếc Mazda CX-3 các bạn sẽ nhận ra đây là chiếc xe đắt tiền hơn, mặc dù nó chia sẻ chung một cái nền tảng với Mazda 2. Có một điểm gain rồi, bây giờ chúng ta sẽ nói tới một điểm lót, và điểm lót này lại chính là điểm mạnh mà tôi rất ưa chuộng chiếc Mazda 2, đó là phần động cơ. Vẫn động cơ như thế nhưng trên chiếc Mazda CX-3 các bạn sẽ có một cái cảm xúc chạy tổng thể là nó lầm lì hơn khá nhiều. Ở đây thì chúng ta sẽ đặt ngay vào một cái tình huống phổ biến thôi, đó là các bạn xuất phát từ vị trí đứng yên, tăng tốc và muốn di chuyển hơi nhanh một chút. Lúc đấy các bạn sẽ đối mặt với tình huống đó là chiếc Mazda CX-3 sẽ thường xuyên chuyển số ở khoảng 2.000-3.000 vòng một phút. Ở ngưỡng này ấy, thì tiếng máy các bạn đã nghe được thấy rồi. Và nếu thường xuyên đi theo kiểu hơi nhanh như vậy thì tất nhiên là cái tiếng máy rất nhỏ này nó vẫn làm cho các bạn phiền lòng. Và ở đây thì tôi phải nhắc tới một điểm, đó là máy của Mazda, máy 1.5 ở đây nó luôn luôn mang tới một cái cảm xúc khá là tròn trịa, chứ nó không lọc ọc, không làm cho các bạn bị xót ruột đâu. Bù cho cái sự lầm lì đó thì chiếc Mazda CX-3 lại có một cái cảm xúc mà tôi gọi là cảm xúc lực. Tức là các bạn đạp và biết rằng chiếc xe này nó đang nghe theo ý mình, nó có tăng tốc, nó tạo ra những cái đà nhất định. Với một cái cảm xúc tổng thể như vậy thì hướng tới môi trường là đô thị và có lẽ là hướng tới người lái là nữ giới nữa. Tôi cho rằng khối động cơ này của Mazda CX-3 cũng không quá đáng than phiền, mặc dù nó không phải là khối động cơ vui. Điểm nữa mà chúng ta cần phải nhắc tới, và đây là điểm chung của những chiếc xe Mazda thôi, đó là hộp số tự động 6 cấp. Hộp số này luôn luôn càng làm cho tôi cảm thấy hài lòng. Các bạn có những cái pha chuyển số nhanh thoăn thoắt theo kiểu xe sang, và sau đó là những cái pha điều tiết các bạn lên số, xuống số, tăng tốc, giảm tốc, nó đều phối hợp một cách nhịp nhàng và không để cho chúng ta những cái khoảng ngật ngưỡng hay là những khoảng giật cục. Đây là điểm cộng nữa về phần hệ động lực của chiếc Mazda CX-3. Với một chiếc như Mazda CX-3 thì tôi cho rằng người ta sẽ thường mua chiếc xe này như chiếc xe thứ hai, hoặc sẽ là một chiếc xe đầu để tương lai người ta sẽ đổi xe. Và bởi thế thì một cái điểm mạnh
rất là lâu đời của Mazda vẫn tiếp tục phát huy ở trên chiếc xe này. Như vậy là tới thời điểm hiện tại thì cán cân của chúng ta đã tương đối là cân rồi. Và tôi thì muốn đề cập tới một điểm mạnh mà Mazda họ thường thắng, đặc biệt là với đối tượng người dùng là nữ giới: ngoại hình, thời trang và mượt mà. Các bạn sẽ thấy ngay thôi, trong danh mục xe của Mazda, từ những chiếc giá rất rẻ cho tới giá cao đều có chung đặc điểm này. Và chiếc Mazda CX-3 ở đây cũng vậy. Tuy nhiên với tôi thì đây, chiếc Mazda CX-3 sẽ có một phong cách thiết kế được gọi là thiết kế cũ. Tức là các bạn sẽ nhìn thấy mẫu xe nền tảng Mazda 2 ở phần đèn chiếu sáng chính, nhưng là chiếc Mazda 2 cũ. Rồi tạo hình tổng thể nó cũng gợi nhớ cho tôi tới chiếc Mazda CX năm 2017, chứ không phải những mẫu xe mới từ năm 2021 như Mazda 3, Mazda 6 hay thậm chí là Mazda 2 nữa. Và để gói gọn lại thì trong cái tầm tiền khoảng trên 700 triệu này, Mazda CX-3 mang tới cho tôi một cảm xúc nhỏ gọn, xinh, cao ráo và thời trang. Các bạn cũng sẽ thấy những cái điểm rất là thu hút của nó, ví dụ như những cái đường uốn lượn ở phần hông xe, phần mui bay ở trụ D, rồi phần đèn chiếu sáng cũng rất đẹp mắt nữa. Nhưng các bạn cũng lại sẽ thấy một cái điểm trừ nho nhỏ của nó, đó là la răng thì 18 inch nhưng độ rộng của lốp chỉ là 215 thôi. Nhìn trực diện từ phía sau, chiếc xe này không được khỏe cho lắm. Mazda CX-3 một chiếc xe rất kỳ dị, nhập Thái có giá chỉ là 719 triệu nhưng có cả HUD và nhớ ghế. Và đây cũng là điểm mạnh lớn nhất của mẫu xe này khi có trang bị như một chiếc xe tiền tỷ. Đây xứng đáng là chiếc xe nhỏ gọn, thời trang, đẹp mắt, nhiều trang bị và giá vừa vừa cho chị em. Điểm mạnh tiếp theo cần phải nhắc tới của chiếc Mazda CX-3 chắc chắn là ở phần trang bị rồi. Các bạn sẽ thấy ngay ở phía bên ngoài thôi một bộ đèn chiếu sáng tự động cân bằng, tự động pha cốt, 2 beam control. Và rất tiếc đây không phải là tính năng cao cấp Adaptive LED Headlight giống như chiếc Mazda 2 nền tảng. Còn ở phía bên trong các bạn sẽ thấy ngay HUD duy nhất phân khúc, nhớ ghế, lẫy chuyển số chỉ tương tự như là nhà giàu Honda HR-V thôi. Và phía dưới này thì các bạn sẽ có auto hold và phanh tay điện tử nữa. Rất tiếc là bộ trang bị an toàn iActive Sense mặc dù tất nhiên là ở trên tầm phân khúc nhưng nó lại bị thiếu vắng đi một số chi tiết. Và đây tôi cho là một thao tác hết sức hợp lý thôi, vì rõ ràng là người ta cần phải tạo ra sự phân biệt giữa chiếc Mazda CX-3 và Mazda CX-30. Sự thiếu vắng một số chi tiết của bộ iActive Sense thì tôi cho là có thể bỏ qua. Còn với một chiếc xe hạng B trừ mà dạng chất như CX-3, thiếu vắng cửa sổ trời là một chi tiết vô cùng đáng tiếc. Bên cạnh đó thì điểm yếu chí mạng của mẫu xe này chính là nằm ở phần không gian. Với những người mua CX-3 mà không thực sự có phần chơi, hoặc các bạn mua chiếc xe này như một chiếc xe duy nhất cho 5 người trong gia đình, thì không gian là một điểm trừ quá lớn. Các bạn có thể thấy ngay thôi, vị trí ngồi của tôi với phong cách thiết kế rất quen thuộc của Mazda thì các bạn sẽ thấy khoang nội thất tương đối là đặc và nó mang tới một cái cảm xúc cao cấp khá là châu Âu. Nhưng ngược lại, tất nhiên là nó rất chật ngay từ hàng 1. Còn hàng thứ hai thì các bạn chắc chỉ cần nhìn hình thôi, không cần phải mô tả gì nhiều. Trục cơ sở nhỏ nhất phân khúc đi kèm với một thiết kế mui hơi dốc, tất nhiên là nó đẩy cho hàng ghế sau lên. Và các bạn, với một người có chiều cao khoảng 1m74 như tôi thì đầu gối đã chạm vào lưng ghế trước rồi. Tiếp đến đây thì những anh em fan của Mazda đừng vội nản lòng rời khỏi video, vì chúng ta còn rất nhiều điều hay ho để nói về mẫu xe này. Và chắc chắn rồi, đây chính là điểm khác biệt nhất của Mazda so với những thương hiệu xe bình dân khác. Các bạn có một chiếc vô lăng mà nó không chỉ đẹp về mặt thẩm mỹ đâu, mà tôi đánh giá rất cao cái mức độ điều tiết tinh tế của trợ lực điện. Các bạn đi chậm thì nó nhẹ, đi nhanh dần lên thì nặng dần lên trông thấy, và đi đến vận tốc rất cao thì nó siết vào rất chắc. Một cái cảm giác mà tương đối là xa xỉ với những cái xe bình dân thông thường. Rồi không chỉ có việc nặng nhẹ đâu, phân bổ nặng nhẹ thì đôi khi nó còn phụ thuộc vào cái cấu hình của cái xe nữa. Ví dụ như vô lăng của chiếc CX-3 thì nó có phần nhẹ hơn một chút so với vô lăng của Mazda CX-5. Nhưng đấy không phải là điểm quan trọng. Cái mà tôi luôn luôn đánh giá cao đó là sự truyền đạt, mức độ giao tiếp của người lái với mặt đường. Chúng ta có thể thấy là với một chiếc xe như CX-3 thôi thì các bạn cũng có một cái mức độ giao tiếp ngay từ vị trí chính giữa. Những cái thao tác đánh lái rất nhỏ này được truyền đạt ngay xuống dưới mặt đường. Các bạn có những cái cảm giác mà đôi khi chúng ta không phải suy nghĩ quá nhiều về cái cách mà chúng ta điều khiển xe đâu. Nó đến một cách rất tự nhiên, các bạn đảo làn rất là tự nhiên. Nhưng các bạn cũng đừng có quá tự tin với phần vô lăng tốt mà hơi phiêu với chiếc Mazda CX-3. Vì tôi nhắc lại là động cơ của chiếc xe này nó có một hiệu năng tổng thể khá là lầm lì. Chạy cao tốc cũng vậy thôi, các bạn đi khoảng 60-70 lúc này nó còn lầm lì hơn nữa. Và tất nhiên là chúng ta phải biết cách để điều tiết chân ga. Vấn đề ở đây là Mazda họ tìm được cách để truyền đạt được sức kéo. Tức là chúng ta đạp và vẫn có một cái cảm xúc tăng tốc. Thời gian tăng thì chậm thôi nhưng cảm xúc tăng tốc thì có. Và như thế thì chúng ta sẽ không bị quá nản lòng với những pha vượt xe ở vận tốc cao với chiếc CX-3. Giải vận tốc cao thì đương nhiên rồi, với một chiếc như CX-3 các bạn thậm chí thỉnh thoảng phải dùng đến 5.000, 6.000 vòng, đó là chuyện rất bình thường thôi, không có vấn đề gì cả.
Và rất may mắn là vẫn phải nhắc lại một đặc điểm rất tốt của những động cơ Mazda, đó là tiếng tua cao rất dễ chịu. Tôi nói ở phần trong xe nha, chứ chúng ta không bàn đến vấn đề là tiếng ở ngoài xe. Với chiếc CX-3 thì điểm mà làm cho tôi không hài lòng nhất phải nói là hệ thống treo. Không rõ có phải nhà sản xuất tiếp tục mang nguyên bộ treo của chiếc Mazda Highlander hay không, nên chúng ta sẽ có một hệ thống treo phải nói là nó bị yếu so với xác xe. Với mẫu xe này thì dường như các bạn có một bộ treo mà đàn hồi thì lại quá cứng, trong khi giảm chấn thì làm việc không hiệu quả. Thế nên chỉ cần những cái va chạm vừa vừa với mặt đường thôi thì những cái thúc thẳng đã xuất hiện ngay trên lưng người lái. Còn nếu các bạn di chuyển theo kiểu 100 km/h gặp mố cầu không giảm tốc thì ở trên đường cao tốc Láng Hòa Lạc các bạn sẽ có những cú nảy lên rất là cộc cằn, và sau đó sẽ là một thoáng hoảng sợ, các bạn buộc phải giảm ga để lấy lại sự cân bằng của xe. Với một kiểu treo cứng thông thường với những chiếc xe giá rẻ thì tôi luôn kỳ vọng treo cứng sẽ đồng nghĩa với việc chúng ta kiểm soát thân xe tốt hơn, chạy lanh xe hơn. Các bạn có thể vào những khúc cua rất gắt mà thân xe ít bị nghiêng, ít bị chao đảo. Điều này thì đúng với chiếc Mazda 2, nhưng rất tiếc là trên chiếc CX-3 thì không có. Các bạn không nên quá mạo hiểm với chiếc xe này ở những khúc cua gắt, vì thực tế thì bộ treo này tôi nhắc lại là nó bị yếu với CX-3. Một video khoảng mười mấy phút diễn ra tôi cho là cũng đủ để các bạn nắm được những thông tin rất là cốt yếu về chiếc Mazda CX-3, một mẫu mà tôi coi là chiếc crossover B trừ. Và cũng đừng buồn vì chiếc xe này vẫn còn những cái đặc điểm rất là Mazda, ví dụ như vô cùng tiết kiệm xăng này, rồi điều hòa mát. Và còn một điểm nữa mà người Việt Nam chắc chắn là rất thích, đó là cái cánh cửa của hàng trước cực kỳ chắc. Mua chiếc xe này về chắc chắn phải gọi bạn bè ra và đóng cửa. Đấy, xe nhập khẩu nó vậy. Còn để so sánh với người anh em cùng nhà phân phối là Kia Seltos thì các bạn sẽ có một chiếc xe mà giá rẻ hơn một chút, ngoại hình thời trang bắt mắt, nội thất cũng thời trang bắt mắt luôn, phù hợp với cả nam lẫn nữ. Ưu điểm nổi bật đó là trang bị cực kỳ tốt, nhưng những điểm trừ thì lại là khá lớn, đó là một không gian nội thất chật, động cơ khá yếu và treo thì bị mỏng so với mẫu xe này. Với tất cả những cái điểm cộng trừ kể trên thì tôi tin là các bạn sẽ có cái lựa chọn cho riêng mình. Cảm ơn anh em đã dành thời gian để theo dõi video về chiếc Mazda CX-3 của GearUp. Và hẹn gặp lại các bạn ở một video tiếp theo. Nút chia sẻ ngay phía bên dưới và nó tốn của các bạn không quá 3 giây.